Chào tất cả các bạn, em là Nguyễn Minh Phú, mã số sinh viên 181611132. Em xin trình bày vi xử lý là gì? Vi xử lý là một linh kiện điện tử được chế tạo từ các transistor thông nhỏ tích hợp lên một vi mạch tích hợp đơn. Vi mạch tích hợp tập hợp các mạch điện chứa các linh kiện bán dẫn như transistor và các linh kiện điện tử thụ động như điện trở được kết nối với nhau nhằm thực hiện một chức năng xác định. Vi xử lý có chức năng chính là xử lý dữ liệu theo chương trình được lưu trữ trong bộ nhớ. Đơn vị xử lý trung tâm của vi xử lý là CPU. Vi xử lý không có chức năng giao tiếp trực tiếp với thiết bị ngoại vi. Nó có khả năng nhận và xử lý dữ liệu dựa trên các số ký hiệu và biểu thị trong hệ thống số nhị phân mà thôi. Vi điều khiển là gì? Vi điều khiển là một hệ thống bao gồm vi xử lý và các thiết bị ngoại vi được kết hợp vào trong một board thông qua hệ thống bus. Các đồ thiết bị song song. Vi điều khiển có thể chứa một hoặc nhiều CPU, thiết bị ngoại vi đầu vào ra đoạn lập trình. Vi điều khiển sẽ dễ dàng giao tiếp với các thiết bị ngoại vi bên ngoài như cổng giao tiếp ADC, DAC, Wi-Fi. Quá trình giao tiếp nhanh hơn như sớm cấu trúc bộ vi xử lý. Các loại kiến trúc tập lệnh vi xử lý. Kiến trúc tập lệnh VXL là tập lệnh thu gọn và tốc độ thực hiện nhanh, thường ít hơn 100 lệnh, sử dụng định dạng cố định 32 bit. Kiến trúc tập lệnh CSC là tập lệnh phức tạp, hướng đến nhiều thời gian để thực hiện, chỉ khoảng 120 đến 350 lệnh, sử dụng các định dạng hướng dẫn dữ liệu thay đổi như một tập lệnh chỉ thanh ghi một chung. Các loại kiến trúc bộ nhớ vi xử lý. Kiến trúc phone, memory, bộ nhớ dữ liệu và bộ nhớ chương trình là tập trung trong bộ nhớ. Ưu điểm kiến trúc đơn giản, nhược điểm chậm, quá trình truyền dữ liệu không đồng thời xảy ra cùng một lúc vì chia sẻ cùng một bus. Kiến trúc hai phát, bộ nhớ dữ liệu, bộ nhớ chương trình và các bus được tách biệt nhau. CPU vừa có thể hoạt động vừa truy cập dữ liệu từ bộ nhớ cùng lúc. Tốc độ được tăng lên như thay thay giác và thiết kế bằng cứng phức tạp. Ứng dụng vi xử lý. Dân dụng, nhà thông minh, điều khiển từ xa, hệ thống vệ sinh thông minh, quảng cáo, nhớ chữ, ma trận LED, vị trí, máy chơi game, máy nghe nhạc, điện thoại, y tế, máy cầm tim, đo huyết áp, công nghiệp, điều chỉnh động cơ, đo lường. Ngôn ngữ assembly là gì? Assembly tiếng Việt là ngôn ngữ bậc thấp, chính xác là ngôn ngữ thuộc thế hệ thứ hai. ASM sử dụng các gợi nhớ để viết các chỉ thị lập trình do máy tính thay vì bằng những dãy số 0 và 1. Các chương trình được viết bằng assembly có tốc độ thực thi cao, tương tố ít còn nhớ hơn viết bằng ngôn ngữ bậc cao. Assembly có thể tương tác rất sâu dưới dạng hệ thống. Chúng có thể giao tiếp trực tiếp với các phần cứng và bắt đầu hoạt động theo ý người lập trình. Vì sao sử dụng ngôn ngữ C cho vi điều khiển? C thuộc nhóm ngôn ngữ bậc cao, các ngôn ngữ đồng nghĩa với con người, do đó việc lập trình trở nên dễ dàng và đơn giản hơn. Sử dụng ngôn ngữ này làm giảm tải cho người lập trình trong việc nghiên cứu các tập lệnh và xây dựng cấu trúc kỹ thuật. Chương trình được viết bằng ngôn ngữ này được học về máy tính, trình biên dịch, không lớn, những trang dạng học ngữ các khi chuyển sang mãi máy. Khi sử dụng ngôn ngữ C, người lập trình không cần phải quan sát về cấu trúc của bộ vi điều khiển. Việc sử dụng là các chương trình đã xây dựng trước đó dễ dàng hơn, có thể sử dụng toàn bộ hoặc sửa chữa một phần. Chức năng hoạt động của thanh ghi PC. Chức năng quản lý bộ nhớ chương trình hoạt động. Khi VXL bị reset, thanh PC có giá trị 0000H và vi điều khiển VXL bắt đầu chương trình tại 0000H. Khi sử dụng tiền nhập được mã lệnh N, thanh ghi PC sẽ tự động tăng lên một đơn vị để cho vào ô chứa mã lệnh. Thanh tách. Một ngăn xếp có thể được triển khai theo phương thức của mạng. Cấu trúc con trỏ và danh sách liên kết. Ngăn xếp có thể là ở dạng cỡ cố định hoặc ngăn xếp có thể thay đổi kích cỡ. Phần dưới chúng ta sẽ triển khai ngăn xếp và sử dụng mã với việc triển khai ngăn xếp cố định. Hoạt động. Ngăn bớt lưu giữ một phần tử trong ngăn xếp. Ngăn bớt xóa một phần tử từ ngăn xếp. Hoạt động bét với phần tử dữ liệu ở trên cùng của ngăn xếp mà không xóa phần tử này. Hoạt động full kiểm tra xem ngân xếp trả đầy hay chưa. Hoạt động EXT kiểm tra xem ngân xếp lại là trống hay không. Thanh ghi trạng thái tác hợp dùng để ghi kết quả của các lệnh kiểm tra, so sánh và một số lệnh tính toán với các thanh ghi, còn được gọi là thanh ghi cơ sở. Sử dụng các bit card có thể thực hiện để nhánh chương trình và các lệnh để nhánh và để nhánh có điều kiện.